Anh em có ngửi thấy mùi gì không? Mùi của thời gian anh em ạ. Và hôm nay thì chúng ta sẽ được thấy vẻ đẹp thực sự của mai thủy nhựa. Và cũng là để trải nghiệm vì sao mà anh em chúng ta rất nghiền cái thứ mai thủy nhựa này. Ok, chào mừng toàn thể anh em đã đến hoặc là quay trở lại với Trà Đá Dạo. Và hôm nay thì trên tay chúng ta đây là một set keycap cực kỳ là ấn tượng. Và nhìn nó thực sự rất là hấp dẫn. Nó hấp dẫn ngay từ cái vỏ hộp. Một chiếc vỏ hộp được làm rất là dày dặn. Và phía mặt trước của nó in một chiếc bàn phím với set keycap. Nhìn thực sự là hấp dẫn và cực kỳ no mắt anh em ạ. Ở đây chúng ta có logo Arco rất đẹp. Tên của set keycap ISA Profile với chất liệu PBT Double Source. Và đây là set keycap với cái style là Carbon Retro. Phía mặt sau của chúng ta cũng đơn giản và ấn tượng. Một cái hình chữ nhật được chia làm hai với hai cái mảng màu khác nhau. Ở phần dưới này sẽ là tiếng ching chong, chắc là sẽ là thông tin của sản phẩm đấy. Ok, và không đợi thêm nữa, chúng ta sẽ cùng khui em nó ra nhé. Như anh em ạ, một chiếc hộp nhựa màu đen, ở giữa là vẫn là một cái logo Arco ấn tượng. Nhìn nó giống như một cái vali chứa hàng nóng vậy anh em ạ. Mà đúng rồi, cái này cũng là hàng nóng mà. Xem toàn bộ cái vỏ hộp này. Ok, ở đây chúng ta sẽ có cái bản lề. Vậy thì sẽ mở từ phía mặt này. Ok, chúng ta cùng mở nhé. 1, 2, 3. Wow. What the hell? Không nói lên lời anh em ạ. Đẹp dã man, đẹp tàn bạo luôn. Ui, tràn ngập hơi thở của thời gian. Đúng là Carbon Retro. Và theo cái thông số công bố của Arco thì chúng ta sẽ có ở đây là ISA Profile và tổng cộng là 158 cái keycap. Và ở set Carbon Retro này chúng ta sẽ có tông màu chủ đạo là màu trắng ngà đục anh em ạ. Nó kiểu trắng của ngà voi ấy. Xen lẫn vào đó là màu charcoal matte black. Chắc là cái này chính là cái gọi là Carbon Retro đây. Và màu thứ ba chúng ta có sẽ là màu cam này. Và tất cả những cái màu này nhìn nó như được phủ lên một cái lớp bụi của thời gian ấy. Đã dã man anh em ạ. Anh em nhìn và cảm nhận đi. Và anh em nhìn cái phông của nó này. Cái phông rất là to, cực kỳ sắc nét. Keycap thì nó cổ điển nhưng mà cái phông nó lại đơn giản, hiện đại, ấn tượng. Và thực sự thì mình rất là thích cái set keycap này anh em ạ. Giờ chúng ta sẽ tháo ra và quan sát chi tiết các cái keycap nhé. Ok, và trên tay mình đây sẽ là ba cái keycap đại diện cho ba màu khác nhau của set keycap này. Với chất liệu thì phải nói là những chiếc keycap này được làm từ PBT đúc double source rất là dày dặn và chắc chắn. Để anh em quan sát chi tiết cái độ dày của nó này, ít nhất cũng phải 1,5 mm anh em ạ. Tiếp theo là về phần ngoại hình thì em nó mang một cái ngoại hình rất là đã và bắt mắt. Cao này, to này và múp. Nếu mà anh em nào là fan kiểu fan MU thì cực kỳ là thích đây. Phê dã man anh em ạ. Đấy, về phần hoàn thiện bề mặt thì em nó sẽ có một cái làn da vừa mịn vừa nhám anh em nhé. Và cái phần top này được làm trũng bo tròn rất là ôm đầu ngón tay. Và cái diện tích của phần top up này cũng rất là rộng. Thiết kế này sẽ tránh được tối đa cái hiện tượng mà anh em nhấn lệch phím. Ok, ở phía gầm bên dưới chúng ta sẽ có là các cái chân stem rất là dày dặn và chắc chắn. Chúng ta sẽ có một cái chân stem bị lỗi ở đây. Mình thấy là trong các cái set keycap của Arco ấy, rất hay gặp những cái chân stem bị lỗi như này anh em nhé. Về cái phần chân stem này thì mình nghĩ là hãng cần phải cải thiện và khắc phục hơn. Với mức giá khoảng 1 triệu mà bị lỗi chân stem này thì không được hài lòng cho lắm. Nhưng mà không phải là cái keycap nào cũng bị lỗi anh nhé. Anh em xem hai cái keycap này độ hoàn thiện rất là cao. Đấy, thi thoảng chúng ta mới gặp một cái keycap bị lỗi chân stem như này. Và với cái profile ISA như này thì lắp vào những cái kit và những cái switch có hành trình sâu khoảng 4 mm. Và những cái kit mà nó đầm được lót phơm chắc thì sẽ cho chúng ta cái cảm giác nhấn rất là đã nhé. Cái tiếng talk của nó ấy, khi mà nhấn phím chạm đến cái bottom out ấy, ui dồi ôi, thì phải nói là hết nấc anh em ạ. Giờ thì chúng ta sẽ lắp cái set keycap này vào cái kit designer hôm trước nhé. Chúng ta có switch này, có kit này và hôm nay chúng ta có keycap. Như vậy là chúng ta đã có chọn bộ bàn phím cơ custom. Và bây giờ thì let's go.
Ok, và đây là thành quả của chúng ta. Một chiếc bàn phím cơ custom với bộ kit là Arco Designer Studio, switch Arco Matcha Green và keycap là Arco Carbon Retro với ISR Profile. Ok, chúng ta sẽ cùng nhau ngắm và đánh giá một vòng chi tiết xung quanh em nó trước khi trải nghiệm sau test nhé. Một sự phối màu nhã nhặn cổ điển nhưng cũng rất là hài hòa. Và đây anh em quan sát cái set keycap này, nó rất là đều, độ hoàn thiện cực kỳ cao anh em ạ. ISR Profile này thì nó được tùy biến từ cái SR Profile. Về cơ bản thì nó vẫn là cái dạng profile với layout cao và có hình vòng cung cao ở hai bên và trũng ở phía dưới. Nhưng mà ở đây với SR Profile ấy, thì cái row 1 sẽ có chiều cao cao hơn cái row 2 này. Còn ở ISR Profile thì row 1 và row 2 nó có chiều cao bằng nhau nhé anh em. Đẹp thực sự, sự phối màu này đẹp thực sự. Phê. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau sao test nhé. Anh em có thể thấy là cái set keycap này nó rất là dày và cái ánh led nó gần như là không thể xuyên qua, là chỉ nhìn thấy mập mờ thôi anh em ạ. Ok, tổng kết lại với giá khoảng 1 triệu chúng ta sẽ có một set keycap ISR Profile cực kỳ là ngầu và đã, với ngoại hình thiết kế rất là bắt mắt, toát ra một cái hơi hướng retro cổ điển mang hơi thở của thời gian, cũng như là cái độ dày dặn, chất lượng của nó khi mà được phối với các cái bộ kit và cái bộ switch tương đối thì nó sẽ tạo ra những cái âm thanh và cái cả trải nghiệm gõ cực kỳ là phê anh em ạ. Và đây cũng là một trong những cái set keycap có thể tạo nên sự khác biệt cho cái góc làm việc của anh em. Chúc anh em cuối tuần giải trí lành mạnh và vui vẻ. Anh em nhớ để lại cho mình một like và một subscribe để ủng hộ kênh nhé. Và hẹn gặp lại tất cả anh em trong các video lần sau. Cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi cũng như là ủng hộ Trà Đá Dạo. Thank you.